Có ba cái thứ mà chúng ta tìm kiếm trong công việc kinh doanh. Một là chúng ta tìm kiếm có tiền, hai là chúng ta tìm kiếm niềm vui, ba là chúng ta tìm cái ý nghĩa của cuộc đời. Có ba cái ý này chúng ta sẽ dần lượt là ở trong các chương trình khác nhau. Nhưng mà trong hôm nay chúng ta nói về cái việc là làm kinh doanh là phải để có tiền. Xin chào những khán giả thân yêu của kênh YouTube Phạm Thành Long. Và ngày hôm nay, nhà báo Quốc Minh cùng với luật sư huấn luyện viên doanh nghiệp Phạm Thành Long sẽ cùng gặp gỡ và trò chuyện với những khán giả thân yêu của kênh YouTube. Và điều đầu tiên mà Quốc Minh xin được nhắn gửi tới tất cả những khán giả thân yêu, chúng ta không ngần ngại gì khi chúng ta ấn vào đăng ký subscribe và ấn chuông để chúng ta thể hiện sự yêu thích cũng như là những giá trị tuyệt vời mà luật sư diễn giả Phạm Thành Long sẽ đem đến cho quý vị. Và lời đầu tiên xin cảm ơn luật sư diễn giả Phạm Thành Long đã tham gia chương trình ngày hôm nay. Ngày hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu một cái chủ đề hết sức mới lạ nhưng cũng không xa lạ gì đối với rất nhiều người trong cộng đồng học viên của Phạm Thành Long. Đó là những câu hỏi thường gặp trong cuộc sống. Vâng, thưa luật sư Phạm Thành Long, một câu hỏi mà rất nhiều người đang đặt ra, đặc biệt các bạn trẻ, các bạn đang làm startup, đó là để kinh doanh thì chúng em cần bao nhiêu vốn thưa thầy? Có lẽ một câu hỏi khá quen thuộc đối với anh đúng không ạ? Vâng, đây là một cái câu hỏi rất là quan trọng trong kinh doanh và tôi vẫn trả lời, nhưng mà cái điều mà trả lời sau đây thì nó sẽ gây ra rất là nhiều tranh cãi. Bởi vì là chúng ta sẽ khác nhau bởi những trải nghiệm, cho nên là chúng ta sẽ rất là khó hình dung là tại sao nó lại như vậy. Một trong những lý do mà chúng ta kinh doanh là vì chúng ta cần phải có tiền. Có ba cái thứ mà chúng ta tìm kiếm trong công việc kinh doanh. Một là chúng ta tìm kiếm có tiền, hai là chúng ta tìm kiếm niềm vui, ba là chúng ta tìm cái ý nghĩa của cuộc đời. Có ba cái ý này chúng ta sẽ dần lượt là ở trong các chương trình khác nhau. Nhưng mà trong hôm nay chúng ta nói về cái việc là làm kinh doanh là phải để có tiền. Vì không có tiền nên chúng ta mới làm kinh doanh, chứ còn có tiền rồi thì chưa chắc đã làm kinh doanh mà chúng ta lại làm việc khác. Cho nên ở đây thì thông thường chúng ta thấy rằng là hầu hết mọi người đều bắt đầu từ không có tiền. Cho nên là cái công việc kinh doanh thì chúng ta không cần tiền. Cái thực tế ở đây là, nhưng mà mọi người nhìn thấy rằng là những cái doanh nghiệp kia thì họ phải xây dựng nhà máy, nhà xưởng, công trình, vân vân, tuyển dụng lao động, rất nhiều thứ. Và họ nhìn thấy rằng là đấy là tiền đấy. Nhưng trên thực tiễn thì chúng ta thấy rằng là kể cả tôi hay là kể cả rất nhiều nhà doanh nghiệp khác, khi kể lại cái thổ Hàn Vi thì bao giờ cũng vậy, sẽ bắt đầu từ không có. Bắt đầu từ không có rồi bắt đầu có một chút, rồi có một chút, rồi có một chút, rồi có một chút. Tôi nhớ lại cái ngày đầu tiên khi mà hơn 20 năm trước khi bắt đầu và cái doanh nghiệp đầu tiên của mình ấy, thì tôi cũng không có tiền. Nó chỉ có đúng một cái khoản tiền có thể đi vay được, vì mình không có tiền, nhưng mà mình có một cái uy tín nhỏ nào đó trong họ hàng, mà tôi nhớ lúc đó là vay được 2 triệu đồng. Thì 2 triệu đồng là báo Hà Nội Mới lúc đấy chạy một cái quảng cáo là hết là 300.000 một cái quảng cáo, một cái ô nhỏ nhỏ là 300.000 một cái quảng cáo như vậy. Thì tôi nhớ là tôi chạy đâu đó được 5 cây số thì nó hết tiền. Nhưng mà vì cái thời điểm đó là cái quan trọng nhất, cái yếu tố đây là tôi vay được 2 triệu đồng và 3 tháng sau là tôi trả được 2 triệu 3. Và tặng thêm 2 triệu 3 là vì giữ uy tín thôi. Mình trả là 15% tiền lãi là thành 2 triệu 3 và tặng thêm anh đó một cái điện thoại nữa. Cách đây là khoảng đã 20 năm rồi, điện thoại di động. Thì như vậy thấy rằng là mình luôn luôn có thể là bắt đầu không bằng tiền. Thì cái ý tưởng đầu tiên đó là vay, nhưng mà chúng ta không thể vay nhiều tiền được vì chúng ta chưa làm kinh doanh, chúng ta không thể vay ngân hàng, không thể vay đâu được, nên vay được ai đó người thân một chút thôi. Đấy là cái điều khoản đầu tiên. Cái khoản đầu thứ hai là chúng ta hoàn toàn có thể bắt đầu kinh doanh với cái trí tuệ trong đầu chúng ta. Chúng ta luôn có một cái ý tưởng kinh doanh, một cái khả năng làm một cái điều gì đó mà những người khác họ không làm được, hoặc họ không biết làm, hoặc là họ không muốn làm. Cho nên là chúng ta có cái ý là ở đây là chúng ta có cái trí tuệ của mình để mà bắt đầu kinh doanh và kinh doanh bằng cái trí tuệ của mình. Và khi mình mang cái ý tưởng đó mình chia sẻ với người khác thì ai đó có tiền có thể góp cùng với mình để mà làm kinh doanh. Thì đấy là cái ý thứ hai là kinh doanh không cần tiền. Cái ý thứ ba ở đây kinh doanh không cần tiền là thế này. Chúng ta hoàn toàn có thể trở thành một cái người đại lý hàng hóa cho ai đó. Và tất nhiên là lúc đầu tiên thì người ta không thể đưa hàng cho bạn được. Thì bạn có thể là làm một cái cách là xin mượn người đó một cái món hàng để đi bán. Và bán được thì đến lấy hàng của người ta đi giao rồi trả tiền từng món nhỏ một, từng món nhỏ một. Và chúng ta gọi là hàng hóa là gọi là hình thức đại lý. Ở trên mạng chúng ta còn có một cái hình thức nữa gọi là affiliate. Tức là chúng ta chỉ cần giới thiệu khách hàng đến cái cửa hàng đó thôi. Và nếu như cái cửa hàng online đó mà họ bán được hàng, chúng ta gọi là hình thức là gọi là tiếp thị liên kết đấy. Chúng ta chỉ cần mang cách của chúng ta đến được với cửa hàng mà họ đồng ý mua hàng thì là chúng ta được trả hoa hồng. Cái này gọi là tiếp thị liên kết trên mạng internet. Như vậy thì chúng ta thấy rằng là tôi mới kể sơ sơ như vậy thôi là rất nhiều ý tưởng đúng không ạ? Còn đây cũng là một cái tác phẩm rất là tuyệt vời. Tôi viết sách cùng với cái ông tác giả số 1 thế giới này. Ông ấy bán là ông ấy là tác giả rất giỏi trên thế giới. Nên là khi mà tôi viết xong cuốn sách thì ông ấy đưa lên ông bán. Ông ấy trả tôi có 10% nhuận bút thôi. Và rất là không đáng bao nhiêu tiền so với cái cuốn sách này cả. Nhưng mà đấy cũng là một cái ý tưởng để chúng ta thấy rằng là chúng ta cũng không cần tiền. Chúng ta chỉ cần chia sẻ những cái ý tưởng của mình. Ông này ông chắp bút lại, ông ấy viết lại. Ông ấy bán được, ông ấy được 90, tôi bán tôi được 10. Thì đấy là cái vì mình không có tên, ông có tên tuổi. Thì đấy là cái ngày đầu tiên mà để mà viết những cuốn sách đầu tiên như thế này. Thì hoàn toàn chúng ta có thể thấy được rằng là
mình có thể bắt đầu công việc kinh doanh chỉ với những cái ý tưởng, với cái công sức, với những cái sự nỗ lực. Tất nhiên là khi bắt đầu như vậy thì chúng ta không thể phát triển mạnh lên với những cái sự đột phá được, mà cần có sự tích lũy. Cái quá trình này nó tích lũy về vốn, đồng thời nó cũng tích lũy cho chúng ta về kinh nghiệm, và đặc biệt nó cho chúng ta một cái tích lũy đặc biệt là đó là tích lũy mối quan hệ. Như vậy thì tiền, mối quan hệ và trí tuệ nó sẽ song hành cùng với quá trình mà chúng ta bắt đầu công việc kinh doanh của mình. Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của anh. Và để tìm hiểu hơn nữa thì các bạn đừng ngần ngại bấm vào nút đăng ký và bấm vào nút chuông để chúng ta cùng chia sẻ, cùng ghi nhận tất cả rất nhiều những kiến thức khác của Phạm Thành Long trên kênh YouTube. Một lần nữa xin cảm ơn luật sư Phạm Thành Long đã tham gia chương trình Câu chuyện thường gặp, và chúng tôi xin hẹn gặp lại ở kỳ sau. Vâng, cảm ơn nhà báo Quốc Minh và xin chào tất cả khán giả. Chúc mừng bạn đã xem hết video cùng với Phạm Thành Long. Để không bỏ lỡ những video tiếp theo, hãy bấm vào nút đăng ký hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem những video tiếp theo ở bên tay trái hoặc bên tay phải. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.